hành phải không? Trong khi đó được tình yêu thương của các sơ cũng giống như tôi và những người ân nhân giúp đỡ thì các em mới lành mạnh như thế này, và các em đã được đến trường rồi, cho nên chúng tôi phải sắm những chiếc xe đạp như thế này để cho các em được đến trường. Và đồng thời ở đây có một số tiền con giao cho các sơ, là ở đây là trị giá tất cả những sản phẩm ở đây là trên 10 triệu và ở đây là tiền mặt là 40 triệu thì giao cho các sơ để các sơ mua cơm gạo, tất cả những cái gì cho các em. Kính thưa anh chị em rất thân mến, tôi biết số tiền này không có đủ chi phí cho lâu dài, nhưng các sơ cũng vất vả lắm để mà bỏ sức lực ra để mà cày bừa hay là để mà tìm những cái đồng tiền khác nữa. Tại vì quý vị biết là những các em sống trong nhà tình thương này, các em và cha mẹ của các em nữa không có lo một cái gì hết. Chúng tôi phải lo từ A tới Z, kể cả một hộp gạo, thân nhân cũng không cho, tức là ý nói là gia đình của họ, tại vì họ gửi gắm các em khuyết tật ở đây, chúng tôi đều phải lo hết. Và mong các sơ nhận dùm cho con. Kính thưa cha, kính thưa quý vị, thì đây là đồng tiền của cha nhận qua các quý vị ân nhân để nuôi các em trong một năm. Vì vậy con thay lời cho các em trung tâm khuyết tật của chúng con cũng như các sơ cảm ơn cha, cũng cảm ơn quý vị và xin Chúa trả công cho cha cũng như quý vị để trong công việc của cha mục vụ cũng như công việc của quý vị làm ăn gặp nhiều may mắn để có cái phần đồng tiền dư cũng như là đồng tiền để gây ra quỹ bác ái nuôi các em chúng con. Mặc dù là tầng này đúng là cũng chưa đủ nhưng mà cũng rất là công lao của các quý vị rất chi là lớn đối với chúng con, vì đời chúng con biết mật ngày công không được biết bao, nhưng mà 40 triệu là đối với chúng con rất chi là to lớn, chúng con chẳng biết nói lên gì nên lời được chỉ biết nguyện xin Thiên Chúa mẹ Maria và mẹ Teresa con thấy của các em, xin Chúa trả công bồi hậu và chúc lành cho cha cũng như quý vị. Luôn từ đây thì bây giờ trở lại cho các em sinh hoạt bình thường, rồi tôi sẽ giới thiệu quý vị đi căn nhà mới này. Thì luôn từ đây tôi xin hết lòng cảm ơn một nhóm tình thương tại Melbourne qua cô Năm giúp đỡ cho căn nhà tình thương này, và chúng tôi cũng và các sơ bồi dưỡng và sơn sửa lại rất là nhiều thứ và mới có được ngày hôm nay. Thì trong thời gian vừa qua thì tôi thì lợp những cái tấm tôn như thế này, những tấm tôn mà tôi đang chỉ đây, với lại tấm tôn mái hiên đằng sau thì trị giá khoảng chừng 40 mấy triệu phải không Sơn? Khoảng chừng 40 mấy triệu, 43 triệu những cái tấm tôn như thế này, và đằng sau 43 triệu trị giá, và tôi hôm nay đưa 40 triệu nữa, và tất cả những sản phẩm ở đây là tôi cho quà là 10 triệu, trên 10 triệu. Thì tức là hôm nay bước qua năm mới thì không khác gì em sẽ giao tặng cho sơ là với số tiền là 40 triệu và số quà là trên 10 triệu, coi như là 50 triệu tất cả, trên 50 triệu tất cả. Thì đây là của ít lòng nhiều, mong các sơ nhận dùm và cầu chúc cho các sơ và tất cả các con ha, mọi người ha, được sức khỏe, bình an và tràn đầy ơn Chúa. Và trong năm cũ đã qua rồi thì chúng ta cố gắng sống trọn vẹn trong một năm mới đây là một phòng ân thiên Chúa ban cho chúng ta ha. Mong rằng các con sống vui, sống khỏe mạnh, và mong rằng các con luôn luôn vâng lời các sơ ha, luôn luôn vâng lời các sơ và yêu mến các sơ, cầu nguyện cho các sơ để các sơ có khả năng nghị lực để mà chăm sóc các con ha. Rồi thương các con nhiều, các con vui không? Rồi bây giờ các con vỗ tay cảm ơn tất cả mọi người đi, các con vỗ tay đi. Kính thưa quý bà và anh chị em rất thân mến, quý vị ân nhân xa gần của tôi rất yêu quý, tôi đang đứng tại trung tâm mồ côi khuyết tật bác ái mẹ Teresa, và tôi đang đứng trước mặt tấm bia mà trung tâm rất là diễm phúc được Đức cha Phaolô Maria Cao Đình Thuyên, giám mục giáo phận Vinh đã khánh thành trung tâm này. Tức là chúng ta thấy có sự che chở của ơn trên và sự chấp thuận của ơn trên mà chúng tôi mới được thành lập những cái trung tâm tình thương này. Thì lúc đầu như quý vị coi những hình ảnh trong băng đĩa cũ, lúc đầu thì một căn nhà ở bên phía của các sơ mà nay đã được dời vào nhà mới. Thì hồi nãy là tôi có cảm ơn, và tôi cũng xin một lần nữa cảm ơn tất cả mọi người ân nhân xa gần của nhóm tình thương của cô Năm đã giúp đỡ thành lập cho căn nhà tình thương này. Thì giống như nãy tôi nói là tôi không thể nào mà làm lao động bằng mồ hôi nước mắt để kiếm đồng tiền để nuôi các em,
nhưng nhờ tất cả mọi người ân nhân xa gần mà nhà tình thương này mới có mái ấm để che chở các em mồ côi khuyết tật. Vì đây là tấm bia quý vị thấy, tôi đọc ha, trung tâm mồ côi và khuyết tật mẹ Teresa Calcutta do Đức cha Phaolô Maria Cao Đình Thuyên và Linh mục Phêrô Trần Trọng Mỹ thành lập ngày 12 tháng 2 2007. Và căn nhà tình thương này được diễm phúc là được các sơ dòng Thừa Sai Bác Ái Giáo phận Vinh thuộc tỉnh Nghệ An đã có công rất là nặng và vấn đề hy sinh rất là lớn, chăm sóc các em trực tiếp hàng ngày 24 tiếng đồng hồ trong một ngày, rất là cực. Quý vị phải cầu nguyện cho các sơ nhiều và cố gắng giúp đỡ tạo mọi điều kiện giúp đỡ các sơ để các sơ có kinh phí để nuôi dưỡng các em. Thì tôi xin hết lòng cảm ơn quý vị ân nhân rất là nhiều, và bây giờ tôi lần lượt giới thiệu quý vị đi trong căn nhà mới này. Và tôi quay từ phía cổng đi vào trong nhà cho quý vị xem. Kính thưa tất cả quý bà bên trên rất thân mến, đây là cái mặt tiền, cái cổng của nhà tình thương và phía sau lưng về mặt này là tức là căn nhà tình thương quý vị thấy. Thì căn nhà tình thương này là quý vị thấy trước mắt là chia ra được 4 ngăn. Ngăn thứ nhất, ngăn thứ hai, ngăn thứ ba, ngăn thứ tư, thứ năm, xin lỗi, 5 ngăn tất cả. Và bây giờ tôi giới thiệu quý vị để quý vị xem những cái vật dụng và tất cả mọi thứ các em sinh hoạt như thế nào trong từng căn phòng một. Quý vị theo tôi. Thưa quý vị, trong căn nhà tình thương trung tâm mồ côi khuyết tật Bác Ái mẹ Teresa này gồm có 5 căn phòng, mỗi căn phòng đều lớn như thế này. Quý vị thấy có đầy đủ tủ, giường như thế này, và có đầy đủ tiện nghi cho tất cả mọi sinh hoạt của các chị em trong nhà tình thương. Và quý vị thấy em bé này đẹp không? Quý vị thấy em bé này đẹp không? Em bé này sinh ra và chào đời được đúng 1 tháng. Và trong hoàn cảnh của các chị em làm lỡ mà chúng tôi cố gắng để tạo điều kiện cho các chị em sinh đẻ một cách lành mạnh và không có tư tưởng và hành động trong tình trạng phá thai, thì cho nên em bé đã được sinh ra chào đời và một cách tốt đẹp. Nó cũng phải quay phim mà. Okay. Thì phía sau này là nhà bếp. Lát nữa tôi cho quý vị, đây là căn phòng thứ 2. Thì ở đây quý vị thấy có đầy đủ mọi tiện nghi, giường cho các em, tất cả mọi giường ở đây đều có các em nằm hết. Mà hôm nay là ngày 28 Tết rồi, tức là khoảng chừng 2-3 ngày nữa bước sang năm mới, thì tất cả các em, một số ân nhân, thân nhân và một số trong gia đình nữa, họ gửi các em ở đây và họ muốn mang về ăn Tết, và một số ân nhân giúp đỡ cũng vậy. Quý vị thấy hoàn cảnh em này, mồ côi cha mẹ, cô mẹ, mỗi lần tôi đến là em đu đeo như thế này nè. Quý vị thấy rất là tội nghiệp. Quý vị thấy nhìn hình ảnh không có cha không có mẹ mà mỗi lần đến là cứ như vậy đó, quý vị thấy không? Rất là dễ thương. Và trong đây cũng chứa được nhiều chiếc giường. Và bây giờ tôi dẫn quý vị ra ngoài. Kính thưa quý vị, đây là căn phòng thứ 3. Đây là phòng khách và phía sau này là phòng ngủ của một số chị em, như là có một chị em mù, một số chị em cơ nhỡ làm lỡ giúp việc ở đây. Thì đây là một số hình ảnh của các em sống trong nhà tình thương. Trong đây gồm có nhiều thành phần, những người mù. Trong trung tâm này có 2 người mù, có nhiều các em khuyết tật, có nhiều các em mồ côi cha, mồ côi mẹ, và có một cụ già neo đơn. Và quý vị thấy đây là hình ảnh của tất cả các em sống trong nhà tình thương. Và tất cả các em này được sự che chở của tình yêu Thiên Chúa. Và quý vị thấy của tình yêu Thiên Chúa, và qua sự thánh thành và làm phép của Đức cha Phaolô Cao Đình Thuyên là giám mục giáo phận Vinh, và hình ảnh của tôi là
người sáng lập trung tâm mồ côi bác ái mẹ Teresa Calcutta này. Và trong đây có một cái phòng nhỏ. Tôi dẫn quý vị qua phòng khác. Thưa quý vị, đây là căn phòng thứ tư. Tất cả mọi giường chiếu tiện nghi đầy đủ cho các em, mền gối đầy đủ, dành cho các em khuyết tật. Và các em khuyết tật nằm như thế này. Các em khuyết tật nằm như thế này 24/24, hoàn toàn cày nhờ vào lòng bác ái của các sơ chăm sóc các em ăn uống, sinh hoạt hàng ngày, vệ sinh hàng ngày. Quý vị thấy các em rất là đẹp, dễ thương. Quý vị thấy em là một em bé mồ côi khuyết tật. Tội nghiệp quá, quý vị thấy rất là dễ thương. Và đây là căn phòng thứ 5. Đây là căn phòng thứ 5, quý vị thấy đầy đủ mọi tiện nghi. Kính thưa anh chị em rất thân mến, quý vị thấy cái môi trường căn nhà này rất là to lớn và đầy đủ tiện nghi cho tất cả các hoàn cảnh bất hạnh khác nhau. Nếu tôi không có sự giúp đỡ của quý vị thì tôi không thể nào làm gì được. Cho nên tôi xin hết lòng cảm ơn anh chị em rất là nhiều đã tạo điều kiện cho tôi, và tôi chia sẻ cho các sơ. Và quý vị thấy hồi nãy tôi giao cho các sơ tới 40 triệu tiền mặt và tiền quà xe lăn, xe đạp, gạo, tất cả mọi tiền nghi đó là trên 10 triệu, là tức là trên 50 triệu rồi. Và tôi mới làm tấm tôn tất cả mọi thứ là 40 mấy triệu nữa, là tất cả quý vị thấy lên gần 100 triệu rồi. 100 triệu ở Việt Nam rất to lớn quý vị, và đối với chúng ta cũng rất là to lớn. Các em hoàn cảnh như thế này này, lúc nào cũng đu tôi như vậy hết, rất dễ thương. Đây là hoàn cảnh rất là tăng thương anh chị em, mồ côi cha, mồ côi mẹ cứ như vậy đó. Mỗi lần tôi tới các em cứ đu như vậy, rất là dễ thương. Có dẫn quý vị ra đây. Nhà tình thương này được diễm phúc, được xây sát vách của nhà thờ thuộc giáo họ Tân Hương, giáo xứ Bố Sơn, tỉnh Nghệ An, giáo phường Vinh. Rất là đẹp, nhà thờ sắp sửa khánh thành. Cho nên quý vị thấy các em không những được của ăn vật chất mà được của ăn tinh thần của các sơ, và được của ăn về nuôi dưỡng phần hồn, đức tin của các em hàng ngày nữa. Đó là chính nhà thờ bên cạnh. Chúng ta thấy nhà thờ bên cạnh rất là đẹp. Quý vị thấy không? Cho nên các em đi qua đi lễ và mọi sinh hoạt có thể đi qua lại được. Và ở đây quý vị thấy có một cái bể nước rất là to lớn, một cái bể nước rất là to lớn phía sau của mọi sinh hoạt. Và cuối cùng quý vị thấy đây là nhà bếp, nhà bếp. Cho nên nhà bếp này cũng khá lớn quý vị. Một lần nữa cho tôi hết lòng cảm ơn quý ông bà và anh chị em xa gần rất là nhiều, đã cho tôi có cơ hội qua việc sự giúp đỡ quý vị, qua đồng tiền của quý vị cho, chúng tôi đã đưa tới tận đây, tận tay, tận chỗ cho các sơ và cho để nuôi dưỡng các em một con khuyết tật. Quý vị thấy nếu không có những đồng tiền của quý vị, làm sao các em như thế này, như em này là cha mẹ liền ngay gần thùng rác ở huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, và nay em đã được lớn lên như thế này rồi, và em này cũng mồ côi cha, mồ côi mẹ từ hồi nhỏ. Vui không? Thúy vui không? Bố Mỹ đâu? Cô bố Mỹ đâu? Mình bố Mỹ đi. Mình bố Mỹ này. Mình thương bố Mỹ không? Rồi mình bố Mỹ đi. Mình bố Mỹ này. Giỏi, bố Mỹ thương ha. Thương bố Mỹ không? Thương con, quý vị thấy không? Thương bố Mỹ không? Có. Quý vị thấy rất khổ cực ha, rất bất hạnh cho hoàn cảnh tan thương giống như các em, dễ thương, đẹp mà không cha không mẹ. Cho nên quý vị thấy không? Những cái việc tôi đang làm
là những cái việc mà Thiên Chúa muốn tôi làm. Trong bài những cái việc Thiên Chúa muốn tôi làm, tôi rất là cần sự giúp đỡ của anh chị em.